Chào tất cả các em học sinh lớp 12. Các em thân mến, lựa chọn nghề nghiệp trong tương lai là một bước ngoặt lớn trong cuộc đời mỗi con người. Vậy nên tiết học ngày hôm nay sẽ giúp các em có được một số lời khuyên bổ ích. Now we come to our lesson today, Unit 9, Choosing a Career, Lesson Reading. Bài số 9, lựa chọn nghề nghiệp. Tiết học, kỹ năng, đọc hiểu. There are 5 main parts of our lesson. The first one, warm up, pre-reading, while reading, post-reading, and homework. Before we start, let's have a warm-up activities. Look at the pictures and guess what the students may do after they leave school. Hãy nhìn vào các bức tranh dưới đây và đoán xem những học sinh dưới đây sẽ làm gì sau khi ra trường. Okay, guys, picture number 1. What can you see? She is reading or she is studying. So, picture number 1, she may go straight to university, continue studying. Picture number 2, they are discussing something about their work. So, they may work as apprentices or join in the workforce. Họ có thể làm việc như là những người tập sự hoặc tham gia vào lực lượng lao động. Picture number 3, what can you see? They are a student who wearing a backpack. So, he may take a gap year or going traveling. Anh ấy có thể là tạm thời nghỉ học và đi du lịch. No matter choice you choose, you may encounter a lot of difficulties, so the reading passage today will provide you a lot of useful advice. Cho dù lựa chọn của các em thế nào, thì chúng ta vẫn gặp một số khó khăn, và bài học hôm nay, tiết đọc hiểu sẽ giúp các em có một số lời khuyên. Before we start, I will provide you some vocabulary. Number 1, senior. Senior, it is an adjective. Older and more experience. Có tuổi và nhiều kinh nghiệm hơn. One thing I would like you to pay more attention is the opposite word junior. Trái nghĩa với senior đó chính là junior. The more senior students are given some extra responsibilities. 2. Apprentice. Someone who has agreed to work for a skilled person for a particular period of time and often for low payment in order to learn that person's skills. Ai đó, người mà làm việc cho một người có kỹ năng trong một khoảng thời gian nhất định và nhận một mức lương ít ỏi để học tập kinh nghiệm của người đó, kỹ năng của người đó. Vậy đó là những người tập sự hoặc là người học việc. For example, most of the work was done by apprentice. 3. Tertiary education. I have a picture here, so can you guess tertiary education means? Yes, it means in colleges and universities. Giáo dục đại học. More than 60% of American high school graduates start some forms of tertiary education. 4. Temporary, it is an adjective, not lasting and needed very long. Đây là tạm thời. Okay, for example, don't worry, his depression is only temporary, it soon pass. 5. Smooth, it is an adjective. You should pay attention to any sound. Smooth, happening without any sudden changes, interruption or difficulty. Xảy ra mà không có bất kỳ sự thay đổi nào hoặc sự ngắt quãng hay gặp bất kỳ khó khăn nào thì được gọi là êm xuôi hoặc là trôi chảy. For example, we had a very smooth flight without no strong sudden movements at all. So, now look
let's review the vocabulary we have learned by doing following exercise. Okay, guys. Let's look back. Senior, apprentice, tertiary education, temporary, smooth. We have finished vocabulary, so now we move to while reading task 2, page 50, bài tập số 2, trang 50. Read some career advice for secondary school leavers. Choose the appropriate heading for each paragraph. Em hãy đọc những lời khuyên dành cho các học sinh tốt nghiệp trung học phổ thông. Các em chú ý secondary school hay chính là high school. Lựa chọn các tiêu đề cho mỗi đoạn văn. A. For those going to university. Tiêu đề thứ nhất, cho những người đi học đại học. B. For those who have no plans. Cho những người không có kế hoạch. C. For those going to be apprentices. Cho những người mà sẽ đi thực tập. And D. For those about to start a job. Cho những người mà sẽ bắt đầu đi làm. And this is the whole passage in the textbook. Và đây là toàn cảnh đoạn văn trong sách giáo khoa. You can see, các em có thể thấy rằng chúng ta có 4 đoạn văn tương ứng với 4 tiêu đề. 1, 2, 3, 4. Vậy các em có thể suy luận rằng đối tượng, mỗi tiêu đề chính là đối tượng mà các đoạn văn hướng tới. Okay. So, I will instruct you to do this exercise. Cô giáo sẽ hướng dẫn các em làm bài tập này như sau. Step 1. Read the headings. Hãy đọc các tiêu đề trước. Step 2. Skim the text. Các em hãy đọc lướt underline keywords và gạch chân từ khóa to find the main idea of each part, để tìm ra ý chính của mỗi đoạn. And step 3. Match. Các em hãy nối nó lại. Được chưa? Paragraph 1. If students are about to start a job, career advice have a useful information. Các em có thể thấy rằng cái ý chính của đoạn văn nằm ở the first sentence of paragraph, mainly in the first sentence of the paragraph, phần lớn nằm ở câu đầu tiên của đoạn văn. Và các em có thể nhìn thấy từ start a job chính là keyword, và từ này xuất hiện trong đáp án D, and D is the answer for those about to start a job. Paragraph 2. In general, apprentices are assigned to a senior member of staff to spend more time shadow them. Các em có thể thấy rằng từ khóa apprentices nằm ở câu đầu tiên của đoạn văn. Và từ khóa này xuất hiện ở đâu trong bộ 3 đáp án còn lại ABC nhỉ? Ok, đó chính là C, for those going to be apprentices. Number 3. Moving straight to tertiary education from secondary school is considered a big jump. Mình có thể thấy rằng ý chính của đoạn văn đó chính là câu đầu tiên này. Và từ khóa là tertiary education, đây chính là từ chúng ta vừa học, nghĩa là college and universities. So, A is the answer for those going to university. And paragraph 4 is B, for those who have no plans. And you can see in the first sentence of the paragraph contain the main idea of this paragraph. Các em có thể thấy rằng cái câu đầu tiên của đoạn văn là chứa nội dung chính luôn. When students do not know what they want to do after leaving school, các em có thể thấy do not know what they want to do, có nghĩa là không biết họ sẽ muốn làm cái gì, chính là have no plans. And look through the key activity 2. 1D, for those about to start a job. 2. C, for those going to be apprentices. Number 3. A, for those going to university. And number 4. B, for those who have no plans.
So now we move on activity 3. In this activity, what you have to do is find the words and phrases, expressions in the reading text which are closest in meaning to the following. Write them in the correct space. Hãy tìm cụm từ hoặc cụm từ cách diễn đạt trong đoạn văn gần nghĩa với những cách diễn đạt dưới đây và viết chúng vào chỗ trống. So, let's look at question number 1. Without problems or difficulties, mà không có bất kỳ vấn đề khó khăn nào. Ở đây chúng ta sẽ cần một tính từ. Okay. So, look at the paragraph 1, line 2. If students are about to start a job, career advice have a useful information that may help them make the transition into the working world smoother. So, smooth or smoother như trong đoạn văn sẽ là đáp án của câu hỏi. Question number 2. Someone who works for an employer or expert to learn a particular skill or job. Ai đó làm việc cho ông chủ hoặc chuyên gia để học hỏi kỹ năng thì đây sẽ là một dánh, thì đoạn văn sẽ là một danh từ. Look at paragraph 2, line 1. In general, apprentices are assigned. Ok, vậy thì apprentices, người tập sự hoặc là người học việc sẽ là đáp án của câu hỏi. Number 3, to follow someone else while they are at work to learn about that person. Theo ai đó trong khi họ làm việc để học về nghề của họ. Được chưa? Look at paragraph 2, line 1. Assign to senior member of staff to spend some time shadow them. Chúng ta có từ shadow or shadowing như trong đoạn văn them. Theo ai đó. Question number 4. To begin to understand or deal with something difficult. Bắt đầu hiểu và giải quyết được những khó khăn. It is a verb. Paragraph 2, like 1, 2. To getting to grips with the basics of the job. Bắt đầu làm quen với những cái điều cơ bản của công việc. Getting to grips with. Làm quen với cái gì đó. Number 5. To become used to something very easily. Bắt đầu quen với cái gì đó một cách dễ dàng hơn. Okay, look at paragraph 3, line 1 and 2. However, many students take to university like a duck to water. Nhiều học sinh vào cánh cổng trường đại học giống như vịt gặp nước, có nghĩa là bắt đầu quen. Take to like a duck to water. Okay. Number 6. Written work in an office such as filling in form, writing letters. Những công việc giấy tờ trong văn phòng. Paragraph 3, line 4. Các em có thể nhìn thấy trong đoạn văn. During the first week, students have timetable, other paperwork, sorted. Paperwork, đó chính là từ của câu hỏi này. Công việc văn phòng. Paperwork. Okay. So, now we'll review the vocabulary we have learned by doing the following exercise. Bây giờ các em sẽ ôn tập lại các từ mới ở trong bài số 3 bằng cách làm bài tập sau. Okay, now we want to listen and repeat. Các em sẽ nghe cô đọc lại một lần nữa. Smooth, smoother, apprentice, shadow, shadowing, getting to grips with, take to like a duck to water, paperwork. So we have complete activity 3. Now we want to move on activity 4. In this activity, you want to read the text again and answer the question. Các em sẽ đọc lại bài khóa và trả lời các câu hỏi. We have 5 questions, and so
I will instruct you to do this exercise. Cô sẽ hướng dẫn các em làm bài này. Các em hãy đọc câu hỏi, read the question, underline the keywords, gạch chân các từ khóa, and read through the text. Hãy quay lại bài đọc và tìm vị trí từ khóa đấy nằm ở đâu trong đoạn văn, thì đó sẽ là chứa câu trả lời của câu hỏi đó. So, now let's start with question number 1. What kind of websites are available for school leavers in the UK? Từ khóa của chúng ta chính là website, school leavers in UK. Cái website ở Anh cung cấp cái gì cho những người học sinh tốt nghiệp trung học phổ thông? So you can look at in this paragraph, it is in the UK there are some websites that provide school students with practical advice about leaving school and taking the next step in their career. Okay, and this is the answer of this question. Và đó chính là câu trả lời của câu hỏi số 1. Cung cấp những lời khuyên hữu ích thực tế về việc chúng ta sẽ làm gì trong cái sự nghiệp tương lai của mình. Question number 2. What advice is offered to school leavers who want to start a job? Từ khóa chúng ta đó chính là what advice. To start a job, lời khuyên gì cho những người mà muốn bắt đầu công việc ngay. And look at in this paragraph, you can see paragraph 1. For if students are about to start a job, từ khóa start a job, career advice have a useful information that may help them make transition in the working world smoother. They should get used to take responsibility if something goes wrong in their job. Họ nên làm quen với việc chịu trách nhiệm nếu như có gì đó xảy ra trong công việc. And this is the answer of question number 2. Question number 3. What is the best thing for apprentices? The best thing for apprentices and the keywords. Cái gì là thứ tốt nhất cho người tập sự? Look at the paragraph. Okay, the best thing, cái đoạn 2 là chứa từ apprentices. Chúng ta sẽ đọc cái đoạn số 2 này và tìm câu trả lời. The best things for apprentices in that they have the opportunity to earn while they learn. Đó chính là họ có cơ hội kiếm tiền trong khi học. And this is the answer. Question number 4. What do students do in the first week at university? Từ khóa của chúng ta đó chính là the first week at university is the keyword. Học sinh sẽ làm gì trong tuần đầu tiên ở đại học? Các em hãy tìm từ khóa đấy nằm ở đâu trong đoạn văn. Đó chính là nằm ở đoạn số 3. Đây. During the first week, students have their timetables and other paperwork sorted. Rồi, ok, sẽ làm quen với thời khóa biểu và những công việc giấy tờ. And the last question of this activity, what can students do if they have no plans after leaving school? Have no plans, đó chính là câu từ khóa. Học sinh có thể làm gì nếu như họ chưa có kế hoạch gì sau khi tốt nghiệp trung học phổ thông? Các em vừa thấy rằng cái từ have no plans trong đoạn văn số 4, đúng không nhỉ? Paragraph 4 chúng ta vừa nối. And they can find a temporary job or take a gap year or go traveling. They may work somewhere abroad or speak to career advice who can help them to come up with a plan. If none of these options are successful, students should go back to school. Họ có thể tìm công việc tạm thời hoặc tạm ngừng học và đi du lịch, hoặc có thể làm việc ở đâu đó ở nước ngoài này, có thể nói chuyện với những chuyên gia tư vấn nghề nghiệp này, người mà có thể giúp họ nghĩ ra được một kế hoạch cụ thể này, hoặc là nếu những lựa chọn trên vẫn không được thì họ có thể quay trở lại trường học. This is long answer. Đó là câu trả lời này khá là dài. Để cho anh em nhìn. Okay, so we have to finish
activity 4. So now I have a move to post reading. I have one question for you to discuss. Which is the most useful piece of advice for you in the test? Why do you think it is useful? Đâu là lời khuyên hữu ích nhất cho em trong đoạn văn và tại sao em lại nghĩ nó là hữu ích nhất? I have two students. A student who is going to university, một học sinh mà có ý định đi học đại học. Em nghe xem là bạn ấy nói gì. I learned from the text that, when I moved to tertiary education, things can be stressful during the first week at university, but it won't take a long time. I can prepare for that, and soon get used to the campus life. And a student who is going to be an apprentice, và một người mà có ý định sẽ đi thực tập. Các em listen, nghe xem bạn ấy nói như thế nào. I think the most useful piece of advice for me is learn to take responsibility when things go wrong. By taking responsibility, I can avoid making the same mistakes in the future. Yes. And for a student who's going to university, I learned from the test that when I move to tertiary education, things can be stressful during the first week at university, but it won't take a long time. I can prepare for that and soon get used to be campus life. Tôi có thể học ở trong đoạn văn là khi tôi chuyển đến giáo dục đại học có thể là stressful nhưng mà trong tuần đầu tiên, nhưng không quá nhiều thời gian, tôi có thể chuẩn bị cho nó và sớm sẽ làm quen với cái việc học. Và đối với bạn mà muốn đi học, đi tập sự, đi thực tập, I think the most useful piece of advice for me is to learn take responsibility when things go wrong, but by taking responsibility, I can avoid making the same mistake in the future. Cái hữu ích nhất đó chính là chịu trách nhiệm khi có gì đó xảy ra, và bằng cách chịu trách nhiệm chúng ta có thể tránh được lỗi lầm trong tương lai. So, now we look at what have you learned today. Chúng ta đã có thể học được gì hôm nay? The first, career advice for secondary school leavers. 2, skim a test to get the general ideas. Number 3, scan a test for specific career advice. 4, 5 words in a test based on the meanings on context given. And your homework today, you should prepare for speaking period lesson. What are you going to do after leaving high schools? And what should you do to prepare for that? Bạn sẽ làm gì sau khi tốt nghiệp trung học phổ thông? Và bạn nên làm gì để chuẩn bị cho công việc đó? So, our lesson come to an end. Goodbye and thank you for your attention.